cầu đại tổ chức Bùi Tộc Ánh Linh phù hộ thì che chở cho các thế hệ con cháu mạnh khỏe an khang thịnh vượng, trai tài gái sắc dâu thảo lễ hiền, gia môn hữu vượng, gia đẳng bình an, vạn sự như ý, phù hộ cho các thế hệ con cháu của ta nhân ta lập ta tài học giỏi đăng khoa đỗ đạt thành danh chức sắc lòng dạng thỡ tiên tổ. Cả dòng tộc xin đi lòng tác giả đối với tổ tiên xin nước tấm lòng thành kính với người xin nước tấm lòng thành kính mãi tất cả các thế hệ nối tiếp nguyện một lòng làm từ xây dựng cuộc sống mới tôn vinh giữ vững nền nếp ta không bảo vệ thanh danh của dân tộc mãi mãi trường tồn đời đời phát đạt muôn thuở hào hoa nối dài thế hệ. Hôm nay con cháu trong quân đội họ Bùi về đây đều thể hiện lòng thành kính với tiên tổ. Nguyện con ông cả họ trong ngoài đến chiến thuật đối hòa để chiến thuật đối quân minh nghĩa tình sâu lặng tất cả trăm lần tri ân ngàn lần báo đáp cầu xin hạnh phúc của thiên tổ mỗi niệm dài dài hành trên mặt dưới thấm đậm tình máu mủ kéo sơn đền chặt đại đức cầu đường chứng giám lòng thành của các thế hệ con cháu đã từng mang tâm để xây dựng từ đường Bùi Tộc hoành tráng nguy nga đồ sộ cả họ có lối đèn hướng tái phục tổ đường. Từ bao đời nay ông cha chúng ta đời lối đời viết lối viết như một quy luật đàng hoàng và phát triển đời lối đời ngày nhỏ sinh sôi vẫn chưa lần đến tổ này các dòng đời của Bùi Tộc không ngừng phát triển cây trái sung xuê lộc biếc trồi xanh như cái loại thu tỏa sáng mát đất này